Antony chính thức cảm thấy mình đã hy sinh quá nhiều cho MU. Vâng, nghe mà tưởng đang coi phim ngôn tình, nước mắt rơi trên Old Trafford, chứ không phải bản tin chuyển nhượng anh em ạ. Chào mừng anh em, lại là bản tin bóng đá tối nay dành cho các tín đồ, quỷ đỏ, những người đang sống trong cảm xúc lẫn lộn giữa hồi hộp, lo âu và một chút buồn bã. Vì sao ư? Vì MU lại chuẩn bị chia tay đôi bạn cùng khổ Antony và Rasmus Højlund, hai cái tên hot nhất trong kỳ chuyển nhượng hè 2025 này. Cầu thủ Antony, cựu vũ công đường phố và là diễn viên chính của vở nhạc kịch Dê rồi mất bóng, vừa nộp đơn xin rời khỏi nhà hát của những lối chơi lạc quẻ. Trong lá đơn viết tay, Antony cho biết anh đã cống hiến cả tuổi thanh xuân để xoay 360 độ tại Anh, nhưng chỉ nhận về cái ngoái đầu của khán giả. Trong khi đó, Højlund, nạn nhân bất đắc dĩ của lối đá, không ai truyền ai, đang lọt vào tầm ngắm của Napoli. Chưa biết đi hay ở, nhưng hiện tại, phong độ anh vẫn đang ở đâu đó chứ không phải trên sân. Và trong nỗ lực tái thiết, huấn luyện viên Ruben Amorim được cho là đang hỏi mua Beto, tiền đạo cao to, khỏe mạnh, đặc biệt phù hợp với lối chơi, vác xe tăng đâm thẳng hàng thủ mà ông đang xây dựng. Anh em đừng rời mắt khỏi màn hình, vì ngay sau đây là phần bình luận cực gắt. Antony rời đi có đáng tiếc không? Højlund có nên đi Ý để tìm lại nụ cười? Và Beto có phải là Lukaku bản không trượt chân? Còn giờ, xin mời quý vị đến với phần phân tích MU khi nhà hát biến thành sân khấu cải lương. Chúng ta hãy cùng bắt đầu. Theo tin cực nóng từ Daily Express, Antony bản hợp đồng trị giá 85 triệu bảng. Vâng, anh em không nhìn nhầm đâu, đã chốt hạ quyết định rời khỏi Old Trafford sau chuỗi ngày dài, mất hút trên sân và trên bảng tỷ số. Anh chàng vũ công Sammer này từng được kỳ vọng là Neymar phiên bản quỷ đỏ, nhưng rồi, những cú xoay 360 độ vô nghĩa đã không thể xoay chuyển được số phận. Dưới thời tân huấn luyện viên Ruben Amorim, người thích bóng đá có lối chơi hợp lý hơn là biểu diễn nghệ thuật, Antony gần như mất hút, và giờ thì chốt đơn ra đi, cho gọn. Tôi đã hy sinh quá nhiều cho nước Anh, nhưng đổi lại là chẳng có gì cả, một nguồn tin thân cận hé lộ tâm sự đầy não lòng của Antony. Và anh em đừng quên, MU cũng cần bán bớt để gỡ gạc tài chính, sau mấy năm mua sắm như đại gia nhưng đá như chiếu dưới. Vậy nên, việc Antony khăn gói ra đi cũng là cách để Amorim dọn chỗ cho những khẩu pháo mới về Old Trafford. Antony vũ công Samber, nhảy không đúng beat. Nói đến Antony là phải nhắc ngay tới 360 no-scope, cú xoay huyền thoại mà nếu tính số vòng quay thay vì bàn thắng, chắc Antony đã top 1 châu Âu. Antony với lối chơi rất hay ngoặt bóng, nhưng thường là ngoặt vào chỗ đông người. Đã từng có cơ hội bắn phá cầu môn, nhưng chọn đưa bóng lên tầng 5 khán đài cho khán giả ngửi mùi bóng trực tiếp. Thích dê bóng, nhưng dê xong thì bóng về với đội bạn. Nếu bóng đá là nghệ thuật múa đương đại thì Antony top 1. Nhưng khổ cái là, đây là Premier League, nơi hậu vệ kèm người như gấu vồ mồi, chứ không phải sàn catwalk. Cần một nơi yên bình để chill và hồi sinh sự nghiệp. Khuyên nên sang Ả Rập hoặc về lại Ajax, nơi trái tim được nhảy múa tự do hơn là bị ép pressing. Trong một diễn biến khác, tờ Metro UK đưa tin, Napoli đã chính thức gõ cửa MU để hỏi mua Rasmus Højlund, cầu thủ trẻ từng được ví là Haaland phiên bản rút gọn. Đội bóng Ý đang cần người thay Victor Osimhen, siêu tiền đạo chuẩn bị bốc hơi khỏi Napoli, và Højlund lại lọt ngay vào mắt xanh. Lý do, cậu này từng gây ấn tượng mạnh tại Champions League mùa vừa rồi và từng chạy như ngựa tại Serie A trong màu áo Atalanta. MU hiện vẫn đang giữ giá cao tầm 60 triệu bảng trở lên, nên thương vụ này có thể sẽ kéo dài như drama tình cảm 100 tập. Højlund đến với MU trong tiếng hò reo như thể tìm được Haaland phiên bản sinh viên thực tập. Trẻ, khỏe, tốc độ ổn, giá cũng cao nhưng mà rất chịu khó chạy, có khi chạy nhiều hơn cả tiền vệ phòng ngự. Di chuyển thông minh, cắt mặt hậu vệ tốt, nhưng đến lúc sút thì lại chạm nhẹ như đánh lừa thủ môn, đỡ xong luôn. Hay rơi vào thế lạc loài do tuyến giữa MU, truyền như đánh cờ Úc, muốn anh có bóng thì phải đoán trước 3 lượt. Højlund là cầu thủ có tiềm năng, nhưng giống như nồi lẩu thập cẩm phải thêm gia vị, người nấu giỏi và thời gian đun mới chín. Nếu về lại Serie A thì khả năng cao mở khóa bản năng sát thủ. Chứ ở MU mà cứ phải tự kiếm bóng, tự dê, tự tạt, tự đánh đầu thì hơi đa nhiệm quá sức. Trong khi Antony chuẩn bị chia tay và Højlund có thể đi uống cà phê, thì huấn luyện viên Amorim lại đang được các chuyên gia gợi ý đưa về Beto, tiền đạo đang chơi cho Everton. Nghe tên thì không hoành tráng lắm, nhưng The Sun cho rằng Beto là mẫu tiền đạo cực kỳ phù hợp với hệ thống Amorim, cao to, khỏe, càn lướt, không đá hoa mỹ nhưng cực kỳ hiệu quả. Đặc biệt, Beto từng chơi tại giải Bồ Đào Nha, nên không lo bị sốc văn hóa chiến thuật
khi về lại dưới trướng một ông thầy đồng hương như Amorim. Everton đang cần tiền và cũng sẵn sàng ngồi vào bàn đàm phán. Thế nên đây là thương vụ hoàn toàn khả thi, đặc biệt nếu MU muốn chọn lối đá giàu thể lực, pressing cao và chạy bằng cơm. Nếu Anthony là nghệ sĩ, Højlund là sinh viên thực tập, thì Beto chính là chàng công nhân cần cù. Không màu mè nhưng có thể ủi bay cả trung vệ nếu cần. Với lối chơi trâu bò đúng nghĩa, vào sân là chơi vật lý học tì đè, xô đẩy, cắm đầu lao như xe ben mất phanh. Dứt điểm không đẹp nhưng có lực, mỗi cú sút là một lời khẳng định, tôi không nghệ sĩ, nhưng tôi nghiêm túc. Beta không dành cho highlight đẹp, nhưng cực hợp với lối chơi pressing, giàu sức mạnh. Kiểu Amorim rất thích cứ mạnh, cao, khỏe, còn kỹ thuật thì huấn luyện sau. Nếu Beto về MU thì không chắc ghi 20 bàn trên một mùa, nhưng chắc chắn khiến hậu vệ đối thủ thở oxy sau mỗi pha tranh chấp. Nói thật với anh em, cả Anthony lẫn Højlund đều chưa xứng với mức giá MU từng chi. Anthony thì khỏi bàn quá phí, Højlund thì có tiềm năng, nhưng vẫn thiếu bản lĩnh trận lớn. Nếu Napoli chịu chi đậm và cầu thủ muốn ra đi, có lẽ đây là thời điểm hợp lý để MU tái cấu trúc hàng công. Nếu anh em vẫn hy vọng Anthony sẽ hồi sinh thì xin chia buồn, cây không ra quả thì cắt cành thôi. Højlund đáng tiếc, nhưng nếu Napoli đưa 60 triệu bảng đổi lấy suất ăn ngon lành cho cả hàng tiền vệ mới, thì tội gì không chốt. Còn Beto, cứ tưởng tượng một Lukaku bản giá rẻ, ít lù đù hơn có khi lại, hợp gu Amorim ngầm ngầm luôn ấy chứ. Và đó là toàn cảnh Bremer chuyển nhượng tại MU nơi tình yêu không đủ lớn, phong độ không đủ đều, thì chia tay là điều tất yếu. Anthony chuẩn bị xách ba lô lên và đi. Højlund có thể theo tiếng gọi từ nước Ý, còn MU thì vẫn đang loay hoay tìm lại cái gọi là hào quang năm xưa. Anh em thấy sao? Giữ ai, bán ai, book ai về đá cặp với Bruno cho ra hồn? Comment ngay bên dưới để tụi mình hóng chung, cười chung và cà khịa chuẩn chỉ nhé. Đừng quên like, sub, share vì mỗi lượt bấm của anh em là một động lực để tụi mình không bị thanh lý như Anthony. Hẹn gặp lại trong bản tin tới nơi bóng đá là niềm vui. Và Bremer là gia vị chính. AS Monaco vừa gửi lời mời gọi tha thiết tới Andre Onana, thủ môn quốc tịch Cameroon, quốc tịch thứ hai, truyền lung tung khiến fan thoát tim. Nhưng tiếc thay, theo The Guardian, Onana không hề siêu lòng. Anh cam kết sẽ ở lại Manchester United, tiếp tục sự nghiệp, thả tim lẫn thả bóng ở Old Trafford dưới trướng thầy mới Ruben Amorim. Huấn luyện viên Ruben Amorim người vừa ché chin, MU đã tuyên bố mạnh mẽ cuối mùa trước. Chúng tôi sẽ đánh giá tất cả các vị trí. MU cần nâng cấp, đặc biệt là thủ môn. Nhưng đừng lo, Andre có tiềm năng lắm, từng là huyền thoại ở Inter cơ mà. Ủa, từng là huyền thoại, nghe có mùi trao niềm tin nhưng treo điều kiện, ở đây. Trong khi đó, Emiliano Martinez thủ môn có thừa tài năng, thiếu bình tĩnh, và sở trường hét vào mặt đối thủ đang ngóng MU như người yêu cũ chờ tin nhắn lúc nửa đêm. Theo nguồn tin từ The Sun, nơi mặt trời luôn mọc kèm tin đồn, Martinez rất thân thiết với Lisandro Martinez và muốn tái hợp tại nhà hát của những giấc mơ, hoặc ác mộng, tùy phong độ của Onana. Nguồn tin bật mí, Martinez đã từ chối những lời mời hấp dẫn từ các đội khác chỉ để chờ MU. Anh ấy như người yêu cũ không cam lòng, vẫn canh giờ MU online để thả tim. Fun fact, hồi năm 2020, Amorim từng muốn rước Martinez về Sporting nhưng hụt. Giờ có dịp, thầy quyết cua lại crush năm ấy. Nhưng để Martinez về MU thì sao? Onana phải dọn vali, Altay Bayindia thủ môn dự bị chuyên đi học việc, cũng chuẩn bị rời đi. Nói cách khác, MU có thể đổi từ Andre thủ môn quốc dân sang Emiliano, chúa tể penalty. Còn Monaco, sau khi bị Onana, bơ đẹp, đang chuyển hướng sang Jorge Petrovic, Chelsea. Vâng, họ như người thất tình đang cố crush đứa bạn thân của crush cũ, vậy đó. Onana, không đi đâu cả, quyết ở lại để chứng minh anh còn có thể cứu bóng. Monaco, crush hụt Onana, giờ quay xe sang Petrovic như chưa hề có cuộc chia tay. Thật lòng mà nói, Onana là mẫu thủ môn rất nghệ sĩ. Anh có thể chuyền bóng như một tiền vệ, xử lý như một hậu vệ, và đôi khi tạo highlight như một cây hài. Nhưng ở Premier League, nơi các cú sút là không đùa được đâu, thì một pha mắc lỗi nhỏ cũng đủ khiến CDV bay sạch tóc, huấn luyện viên lên tăng sông và câu lạc bộ rơi khỏi top 6. Thế nên việc Amorim mở cửa đánh giá lại mọi vị trí trong đó có khung gỗ là điều rất cần thiết. Onana có thể ở lại, nhưng phải đá như thời đỉnh cao ở Inter, chứ không phải như
Trò chơi may rủi mỗi lần bóng bay về phía khung thành. Còn Martinez dù lắm chiêu nhưng không thể phủ nhận anh là mẫu thủ môn thép tâm lý, đá trận lớn không ngán, bắt pen như hack game và quan trọng nhất, tinh thần thi đấu như chiến binh thực thụ. Nếu về MU, anh có thể mang lại bản lĩnh và độ điên cần thiết cho một đội bóng đang thiếu lửa như quỷ đỏ. Tất nhiên, không ai muốn biến MU thành nơi thử nghiệm thủ môn mùa này qua mùa khác. Nhưng, nếu muốn trở lại thời hoàng kim, thì vị trí người gác đền phải thực sự vững chãi chứ không phải làm khán giả phải nhắm mắt mỗi lần có quả phạt góc. Manchester United đang đứng trước một bài toán khó, giữ Onana, người có tài nhưng cũng có tim yếu. Chiêu mộ Martinez, người có kinh nghiệm nhưng cũng hay ào. Còn Monaco thì thôi, từ chối khéo là văn minh. Chuyển sang Petrovic cho nhẹ nợ tình cảm. Không phải ai cũng là Zidane để thuyết phục người ta về Pháp vì khí hậu trong lành đâu. Câu chuyện thủ môn ở MU năm nay chắc chắn sẽ còn nóng hơn kem que giữa mùa hè, và khán giả chúng ta thì cứ chuẩn bị bỏng mắt với loạt Bremer sắp tới. Còn bạn, nếu bạn là huấn luyện viên Amorim, bạn chọn ai? Comment ngay bên dưới để biết đâu huấn luyện viên MU cũng đang âm thầm đọc bình luận như bạn vậy. Đón xem phần tiếp theo, ai là số một khung gỗ MU, Bremer sắp tới có thể còn căng hơn phim Netflix.